anh, còn Liên Trần là hello anh Tô. Dạ xin chào bà con cô bác. Dạ bà con cô bác ở xa không có xem được chương trình trực tiếp Tình Làng Nghĩa Xóm thì bà con cô bác mình có thể liên hệ với bạn Miri. Dạ, số điện thoại của Miri là 0933 755 543 để ủng hộ cho nhân vật của Tình Làng Nghĩa Xóm Phan Thiết. Xin gửi lời chào đến bà con Phan Thiết. Hôm nay Tình Làng Nghĩa Xóm đã về Phan Thiết và mình đang có mặt tại đồi cát Mũi Né. Hôm nay thì mình đi lên mình thăm nhân vật. Mình đang tìm cụ Năm Lại. Bà Năm Lại thì ở đây thì chắc là bà là một cái người mà trẻ tuổi nhất ở đây mà còn hành nghề cho thuê cái ván trượt cát. Ở đây thì hầu hết thì các bạn bây giờ cũng trẻ cũng dạ trẻ thì cũng phải 40 mấy 50 mấy. Riêng bà dạ bà trẻ nhất, bà năm nay bà 74 tuổi lận. Trời ơi. Chị Tina Vũ nói là 1 triệu được không ạ? Quá được rồi Tina Vũ ơi, 1 triệu cũng được mà 10 triệu cũng được nha. 100.000 cũng quý nữa nha. Rồi. Miri đâu rồi? Lo nhắn tin cho chị Tina Vũ kìa. Tina Vũ ơi, Tina Vũ có thể gọi cho Miri số điện thoại 0933 755 543 nha. Miri. Chị Demi Foster cũng có ủng hộ nữa. Chị Demi Foster thì 2 triệu rồi, biết rồi, đúng không? Dạ đúng rồi. Thì khỏi nói luôn, tôi biết có những khán giả. Rồi có anh Khải nữa nè, anh Khải Sydney 5 triệu, biết chắc luôn. Miri đang nhắn tin cho mấy anh chị đúng không? Được nãy giờ. Dạ. Nay sáng nay có khách không? Không có khách đâu. Không có khách nè, mấy nay mà hôm nay trời mưa nữa. Mưa nữa không có khách nhiều. Rồi thương em 74 tuổi. Bà con cô bác mình có thể tin đây là dì Năm Lại. Dì là 74 tuổi tức là U80. Bây giờ thì mình sẽ ở đây rồi mình trò chuyện với dì chút xíu để cho quý bà con cô bác mình thấy lý do vì sao mà Tình Làng Nghĩa Xóm về Phan Thiết để giúp và chọn gì chọn bà Năm để là nhân vật của Tình Làng Nghĩa Xóm cái này. Thì chắc mình nghĩ quý khán giả mà nhìn Năm cái là thấy thương rồi. Dạ. Khổ. Dạ trẻ nhất ở đây đó. Rồi có 2 anh khách này đang thuê đồ của bà Năm hả? Quý vị khán giả thân mến, thật ra thì bà Năm không chỉ cho thuê mà gặp một số khách mà nhát đó, giống như là hai ông mập này á, không biết cách trượt thì trượt sai rồi. Cái lên vậy đó, nó chạy đó. Ok, rồi anh này nè, anh này ảnh được nãy giờ cũng nhiều đâu. trượt nãy giờ cũng nhiều rồi, trượt được không? Cái lên chú, cái lên. Trời nặng quá. Rồi không ổn rồi. Đó mà nhiều khi là bà Năm còn thị phạm luôn nha bà con cô bác. Đó 74 tuổi cực lắm. Lý do là vì Năm là phải lo cho con trai. Con trai con trai năm nay nhiêu tuổi rồi? 50 bị tâm thần đúng không? Không mà nó bị hở van tim 2 lá. Bị hở van tim, xin lỗi. Dạ, bị hở van tim 2 lá đó. Thì Năm cứ ngày coi như là giờ cứ phải lặn lội ra đây mà giờ rất là ít khách. Hôm trước trong cái video trước đó thì chắc là quý vị các bạn vẫn còn nhớ là Năm cũng nói là bây giờ không có các bạn trẻ bây giờ mình làm không lại, ngồi dưới không à, không có leo lên chạy mà để mời khách kịp với các bạn, cho nên là rất là cũng kiếm khách rất là khó. Ôi đi bãi vô mốt. Năm bãi. Wow. Dạ vui. Chú vui vẻ nha. Dạ. Ngày mai đi coi chương trình nha. Dạ, ở đâu chú? Ở gì rồi? Nhà văn gì? Trung tâm văn hóa điện ảnh. Dạ. Thiết hả? Trời ơi thương quá. Nghe con Năm Anh chạy lên nè. Dạ. Đó gì Năm gì Tôi bãi. không có biết cái số chạy bãi cây điện. Có con Thu nó điện Nó về. nói nó. Nó kêu lên nói không biết có không, tưởng nó nói giỡn, nó nói thiệt. Rồi chạy lên. Trời mấy cô này Nói em lên đó hả? Dạ. Dạ. Để chú lên chú hỏi. Dạ mình về Phan Thiết nên đồi cát này mình cũng quan hệ mình cũng rất rộng. Dạ mình quen hai cô gọi là chúa đồi. Chúa đồi cát là cô Năm với cô Bảy. Chú biết chợt không? Cái bay cá. Rồi nãy giờ á. Cái đại cô ơi. Ở đâu không thấy.
Đây nè mấy bạn nữ nè vô nè. Rồi giờ lát nữa tôi chụp hình cho mấy cô nhảy vô mốt bay lên mây. Dạ đó. Đứng ở trên bàn tay rồi Cô đó. Bảy, cô Năm, cô Bảy. Giờ tôi chụp hết một đoàn luôn, 10 mấy người luôn đứng trên bàn tay chú Điền. Rồi quý vị các bạn thân mến, bà con cô bác mình có cái công việc của bà Năm và bà Bảy là vừa phải tìm khách nè, rồi cho thuê cái này một tấm nha, một bao nhiêu tiền á? Dạ 30 chú à. Dạ 30. 30 là trượt mấy lượt? Dạ trượt thoải mái luôn. Chừng nào Dạ 30 là trượt 3 tiếng luôn. Dạ. Dạ. Rồi chưa kể là phải hướng dẫn nữa, có một số bạn lần đầu tiên mà không có biết trượt á thì là bà Năm với bà Bảy cũng phải hướng dẫn, nhưng mà bà cô Bảy thì trẻ hơn chút, cô Bảy 60 mấy thì cô Bảy còn trời trượt ngon lành, còn chụp hình rồi vô mốt tùm lum hết. Đó, còn cô Năm thì thật ra bà Năm năm nay 70 mấy tuổi rồi. Dạ, được. Mà nãy mà mình hỏi bà Năm là bà Năm có phải trượt để hướng dẫn không? Nó có luôn. Mà nói bà Năm trượt đẹp lắm nha. Được nãy giờ đó. Dạ. Thôi bà Năm biểu diễn cái nữa được không? Được. Hai người trượt cho chú. Hai người trượt luôn, dạ biểu diễn luôn đó. Xuống dưới đi. Đó, thấy khổ chưa? Đó vừa làm mà vừa trượt luôn. Đây. Cái của bà Năm. Ôi, hai bà cụ luôn không? Một U70, U80, trời ơi bà Năm trượt đẹp quá kìa. Ồ, xuất sắc chưa? Đó bà Năm với bà Bảy trượt xuống rồi xong là đi bộ lên mà cái dốc cao lắm nha. Trượt mệt không Năm? Dạ. Được chứ không rồi đây đó cứng này chứ không chứ phải cưa khô rồi chạy không nổi á. Cát khô thì đuối lắm. Hôm nay là nhờ cát cứng không Năm? Dạ. Đó thì chắc là quý vị khán giả mà mặc dù là chỉ có một cái đợt trượt nhẹ nhàng vậy thôi, nhưng mà mình nghĩ là quý vị khán giả cũng thấy được cái công việc của hai cụ chúng ta ở tại đồi cát này đó, thấy đơn giản vậy nhưng mà một cái tấm gì cho thuê có 30.000 thôi. 30 thoải mái. Đó, một ngày không biết thuê được nhiêu người. Đó, bữa nào chắc đông khách lắm, mình không biết được 10 tấm không nữa. Dạ được. Dạ được đúng không? Dạ được. Dạ được 10 tấm là cũng được 300. Chú Bảy thứ Nhật đó. Dạ. Thứ Bảy thứ Nhật. Chú Bảy thứ Nhật. Dạ rồi. Dạ, thứ Bảy chủ Nhật nói lộn mình chú Bảy thứ Nhật. Cô thấy bà Năm chợt đẹp quá ta. Bà Năm còn cái thế nào đẹp hơn nữa không? Được có chứ. Có hả? Đâu bà Năm cho con coi thêm một thế nữa đi. Dạ, hồi nãy là thế Phượng Hoàng. Dạ, Phượng Hoàng trên bãi cát. Ôi trời lẹ vậy. Cái tấm này mới nó ít đi hơn cái tấm đó. Tại bãi nặng quá đó bãi. Bye bye. Rồi chị Tina Vũ ủng hộ cho bà Năm nè, Nguyễn Ngọc Chọn. Rồi anh Nguyễn Ngọc Chọn cũng đang dạ bà con cô bác mình muốn ủng hộ cho bà Năm ở đâu. Chào Tuấn Tiền Tỷ nha, bà con cô bác mình ở xa muốn ủng hộ cho bà Năm thì bà con cô bác mình vui lòng liên hệ bạn Miri nha, 0933 755 543. Dạ.
cả hai bà đều hai bà Năm bà Bảy đều rất là dễ thương. Nhưng mà trong cái tập Tình Làng Nghĩa Xóm lần này thì chắc mình ekip mình xin được phép giúp trước cho bà Năm, rồi sau đó sang năm sẽ quay lại giúp bà Bảy. Dạ. Nhưng mà bà Bảy thì cũng sẽ ra tham gia chương trình. Dạ. Bà Bảy dễ thương lắm luôn. Cô Bảy vô mốt. Lát nữa mấy chú đá Lý Tiểu Long rồi tôi chụp mấy chú đẹp lắm. Dạ. Đá Lý Tiểu Long. Dạ. Hai chú đá tôi chụp lên may luôn đẹp lắm. Tôi chụp nhiều người đẹp. Xin được nhắc lại thông tin của chương trình Tình Làng Nghĩa Xóm ngày mai. Tình Làng Nghĩa Xóm ngày mai 18 giờ chiều thứ Bảy ngày 1 tháng 10 sẽ diễn ra tại Trung tâm Văn hóa Điện ảnh thành phố Phan Thiết, số 11 đường Tuyên Quang, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết. Rất mong bà con cô bác chúng ta ra đông đảo để ủng hộ cho chương trình, và cũng đặc biệt là ủng hộ cho hoàn cảnh của bà Năm Lại. Bà Năm Lại thì năm nay 74 tuổi và mỗi một ngày vẫn phải coi như là vất vả trên cái đồi cát này bất chấp nắng mưa. Hôm nay mưa cũng ra, ngày nắng thì cũng ra, mà hôm nay mưa gió không có khách cũng phải ra, ngồi chỉ trông chờ là đâu có khách thì kiếm ít chục bạc để về cơm nước và lo cho cái người con trai bị hở van tim. Năm nay 50 tuổi rồi, chút xíu nữa thì Colorman cùng với ekip cũng sẽ vào thăm nhà của bà Năm để giới thiệu thêm cho bà con cô bác. Chắc có lẽ là xin được khép lại video này tại đây, và chúng ta cũng nhìn thấy hình ảnh công việc của hai bà rất là cực. Ngày xưa thì khách du lịch đông á, trước Covid thì khách du lịch đông cũng còn đỡ lắm. Bây giờ khách sau cái Covid thì không có khách, rất là ít khách. Thứ hai nữa là bây giờ các bạn trẻ hơn thì cũng nhiều người làm, thành ra là hai bà bây giờ cũng khó khăn lắm. Tại vì chạy đua mà từ lên đây mà để bắt khách á, đuối chạy không kịp, nghe rất là thương. Rồi chưa kể nữa phải thị phạm nữa cho một số cái người mà một số du khách mà yếu bóng vía như mình hoặc là nhát nhúa như mình là không biết kỹ thuật trượt thì hai bà cũng thị phạm luôn. Và chúng ta cũng thấy cái công việc đó thấy không phải đơn giản. Phải có nó đòi hỏi chúng ta phải có thể lực, sự khéo léo. Và ngày nào cũng vậy, nhiều khi phải thị phạm như vậy có khi là hơn 10 lần để cho khách người ta nhìn thấy rồi người ta bắt chước. Bày cho người ta trượt. Dạ, bày cho người ta trượt. Một tấm trượt như vậy 30.000. Một ngày nếu mà tính mà được 10 khách, thuê được 10 tấm thì cũng được 300. Nếu mà may mắn thì vậy, còn có như hôm nay là lóc hết. Nguyên ngày hôm nay. Sáng giờ lên nồi sầu 8 bữa giờ đâu có khách đâu. Sáng giờ không có khách nào hết. Không. Tôi cũng lên có khách bây giờ không rồi. Dạ. Bảo quá chú Dạ. mất mưa rồi giờ. Đây, quý vị khán giả có thể thấy dì Năm ha, gương mặt rất là khắc khổ. Đó, nhưng mà nụ cười trên cả tuyệt vời. Dạ, nghệ sĩ chúng tôi nhận thấy rằng có những nghệ sĩ nhân dân Cao Minh Quang đang tới để tranh thủ chụp những bức ảnh chân dung. Nãy giờ có chụp được tấm nào không? Trời ơi, nụ cười này tôi nói là đó, nhìn nếp nhăn trên mặt của bà Năm thôi là thấy hiểu rồi. Mà vui vẻ dễ thương, trời ơi, hiền gì đâu hiền. Còn dì Bãi thì thôi khỏi nói, dì Bãi thì thôi quá vui nhộn luôn chứ không phải hiền nữa mà là vui nhộn và hài hước. Ở đây các cô ở xa ở gần, từ nước ngoài cho tới thành phố hay là ngoài Bắc đồ gì cũng biết tôi hết ấy. Tại vì nói bà Bảy chụp hình, bà Bảy vô mốt là cô bác ai cũng biết hết. Dạ. Tại vì ra đây mình chụp nhiều. Quý khán giả biết tại sao gọi là bà Bảy vô mốt không? Tại vì bà Bảy là chuyên môn chụp những cái ảnh mà nhảy lên, giống như là trong cái mấy cái hình ảnh của cái thương hiệu gì đó, sữa vô mốt á. Dạ, nhảy vô mốt. Với lại đứng trên bàn tay đồ á. Dạ. Không biết là sữa vô mốt giờ còn tồn tại không? Nếu còn tồn tại nhanh chóng tài trợ cho clip này. Và đặc biệt là tài trợ giúp cho cô Bảy. Thiệt chứ. Trời ơi, tôi mà làm sữa vô mốt là tôi mà có thương hiệu đó chắc để mốt tôi nghĩ ra vô gì đó. Vô sữa vô nào làm sữa vô cái mời bà Bảy làm đại sứ thương hiệu. Dạ rồi, xin được khép lại video này tại đây, và rất mong một lần nữa rất mong bà con cô bác mình đón xem những diễn biến tiếp theo của Tình Làng Nghĩa Xóm tại Phan Thiết vào ngày mai 18 giờ ngày 1 tháng 10. Và tuần tới thì Tình Làng Nghĩa Xóm sẽ tiếp tục di chuyển về Sa Đéc. Và tuần tới nữa thì dự kiến sẽ về Bến Tre. Dạ. Đã đến cái mùa của Tình Làng Nghĩa Xóm như vậy, mỗi tuần ekip của Colorman sẽ phải di chuyển ít nhất là một tỉnh. Rất mong bà con bác yêu thương, ủng hộ, chia sẻ mạnh mẽ nha. Xin chào tạm biệt.